Hello anh em, mình là Hòa đến từ FPC Laptop. Hôm nay mình xin giới thiệu với anh em mã Dell Inspiron 5515 đầu tiên tại Việt Nam. Bọn mình mới vừa về tối hôm qua xong, hôm nay thì đã có khách đến bóc hộp luôn. Thì điểm qua một chút thông số. Cấu hình của máy là AMD Ryzen 5 5500U 8GB SSD 256, các onboard của AMD Radeon. Máy có Windows 10 bản quyền anh em nhé. Đây, bạn có thể quay vào đây nguyên siêu. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành khui siêu ra. Mình xem là bên trong máy đeo trang bị những gì. Số phận máy trong này gồm có mấy cái sách vở, giấy hướng dẫn sử dụng, cục sạc của máy, sạc và dây nguồn, sạc có công suất 65W. Đây là máy nguyên siêu. Ở đây có mấy cái tem thông số của nhà sản xuất này, và một số cái tem của Dell. Tem này thì có một số gọi là nêu ra ưu điểm của máy thôi. Có màn hình 15.6 này với cả cảm ứng, có HDMI, Precision Soundpad to, rộng và có cử chỉ. Đó. Nút nguồn đặt trên góc phải của máy và có tích hợp luôn vân tay anh em nhé. Các cổng kết nối thì xem nào. Đây sẽ là cổng sạc này, HDMI này, một USB Type-C nữa, có Thunderbolt, một jack audio 3.5 USB, và một đầu đọc thẻ nhớ nữa. Khá là đầy đủ. Phần dưới của máy đây. Ok. Bây giờ bên mình sẽ tiến hành bật máy thôi. Đây là bài bóc hộp và đánh giá tổng quan về Dell Inspiron 5515 của FPC Laptop. Đánh giá chi tiết về cấu hình này, hiệu năng và những cái kỹ càng hơn bên mình sẽ gửi cho anh em trong một vài ngày tới. Xin chào và hẹn gặp lại.